Yes, it's that time, Mid-Autumn Festival. Kind of got me thinking, and I realized like I've had so many videos where I've taken so much from Vietnam. And I just got my money, and now I got some envelopes. And so now, what I'm gonna do is today I'm gonna show you people who really could use your support and help when you're in Saigon. So not really like a thing you do for Mid-Autumn Festival is like, you know, the lisi, the like lucky money. But these are people I want to support. I want to show my thank you to Vietnam. We got 4 places today. And we'll show you everybody. We're gonna talk to them, hear their story, and get out of this park because this park smells like pee. Heck yeah. Okay, we're at a bridge here down District 8. There's supposed to be a lady who sells bánh chanh kẹo, but I gotta find her. All these people I have to find. They're usually like on the move. Dạ chị ơi, cho anh hỏi chị có biết bà ba ban đây bà ba đây. Bà ba ơi, đúng bánh tráng phải không? Dạ đúng. Bà ba ơi. À đây hả? Rồi. Cho anh để xe đây. Cảm ơn nha. Well, okay. That was easier. I thought, yeah. We got to secure this. I've lost too many helmets lately. Chào ba. Hôm nay có bán bánh chanh kẹo không? Dạ, bà bán gì đó. Dạ. Dạ. Oh man, all the dogs hate me. Con chó không thích người nước ngoài. Con chó không thích người nước ngoài. So we're just under the bridge hanging out. Yeah, không sao. Yeah. Con ngồi đây. Yeah. Không sao. Bởi vì con chó. I'm so scared to be here with these dogs. She's got her stick. Yeah. Cảm ơn nha. Oh, this is crazy. We're just under the bridge right now. Yeah. Mấy giờ con bán bánh chanh kẹo? Ngày mai đi bán. Ngày mai hả? Ngày mai. Hôm nay còn nghỉ ngơi. Dạ. Hồi bữa tháng 7 giờ. Dạ. Bán tới mấy giờ đến mấy giờ? Bán sáng 9 giờ mấy đi bán tới tùy theo ế đất. Dạ. Có khi bán đất thì 6 giờ về, 5-6 giờ về. Dạ. Bán ế thì 7 giờ. 6 giờ mấy 7 giờ. Dạ. Bá là bao nhiêu tuổi? Gần 70 rồi. 70. Dạ. Con nằm con tở bánh chanh kẹo. Nhưng hôm nay con nghỉ ngơi. Không sao. Ngày sau con sẽ về tở bánh chanh kẹo ở đây. Dạ. Con muốn ủng hộ bà bởi vì bà có sống ở đấy hay con? Ở đây ở đây. Con sống ở đây ở dưới cầu. Dạ được. Con sống ở đây bao nhiêu năm rồi? Ở hồi trước 2003 đấy. Và ở đặng có nhà. Dạ có cái nhà nhưng mà nhà nhỏ lắm. Nhỏ lắm. Nhà bề ngang có 1 mét mấy, bề dài có 2 mét, thua cái toilet người ta nữa. Thành thử ra không có ở được. Thằng con mà có vợ nó ở trên đi không? Vừa quá. Tắm á. Đưa rồi đi tắm. Rồi ở đặng ngủ ở dưới cũng không được, nước ngập á. Dạ. Ủa, con chó còn đi tắm rồi. Đang tắm đó. Đúng rồi. Bác tắm. Dạ. Không sao. Đi vô gác hẹp đi vô. Con coi cái này đây là quà cho bà. Cảm ơn. Hy vọng ba có lễ hội rất là tốt. Và đây là tiền cho bà. Cảm ơn ba nha. Cảm ơn chú nha. Dạ. Con đi đây nha. Đây là cây tắc. Có cây tắc đây. Tết cho Tết. Dạ. Ta bỏ lụm vô. Dạ. Cảm ơn nha. Cảm ơn bà nha. Dạ, chào cô nha. Dạ, cảm ơn bà nha. Ba mình đóng cửa được không? Cảm ơn bà nha. Bye bye. So she's actually not selling right now, but that's first you can see. I mean, she's just living right here. Isn't that crazy? We're at cầu Nhì Thiên, đường 2 here in District 8. But we got a lot to do. Got a lot of people. Let's keep moving. Dạ, cảm ơn chị nha. Xong rồi. Hôm nay không có bán. Bán nghỉ rồi. Dạ.
Are these videos easy? Is it easy to look and see this stuff? No, but you know, it's a part of reality, and you gotta accept it and be able to help where you can. She's full of smiles too. She's somebody like you want to support. I mean, she was just like, man, it's weird because you get people like that who are so smiles and so happy with so little, and sometimes I feel like I'm too grumpy for like all that I'm blessed with and have. Oh, roadblock? I don't know. That was a pretty cool bridge. About to rain. Now the only reason I'm filming this is to now think about the people like we're going to see today and it rains. Cannot see anything. Con chào ba. Bác có bán tờ mây đến mấy giờ? 6 giờ. 6 giờ sáng? 6 giờ sáng rồi đến 6 giờ chiều. 6 giờ chiều. Rồi có bán Trung Quốc và Trung Việt. Trứng vịt, trứng gà. Dạ. Trứng chiên. Dạ, trứng chiên. À. Cái này thì 40. 40. Cái này 32. Dạ. Mua làm chi nhiều thế? Hình như thế đúng rồi. Nhiều thế đúng rồi. Nhiều thế. Dạ. Cảm ơn bà nha. Ba quê ở đâu? Quê tôi Hà Nội. Ở Hà Nội. Ngoài Bắc á. Dạ. Ở Sài Gòn bao nhiêu năm rồi? Vào đây là 70 năm. 70 năm. Tôi ở ngoài Bắc tôi vào đây 70 năm. Dạ. Và ba bao nhiêu tuổi rồi? Chú thử đoán thử đi. Dạ. Dạ, cảm ơn bà nha. She's so sweet. Dạ. Cho con mua tất cả trứng của bà. Mua làm chi cho lọc thế? Dạ, nhưng đây là bao nhiêu? 6. 96, 96, 176. Có trứng chiên 1, 2, 3, 4, 5 hộp bao nhiêu? Cái này là 40. Dạ. Cái này là 32. Dạ. Một hộp gà này bao nhiêu? Dạ. Gà này là một hộp bao nhiêu? 10 triệu 10 trái. Dạ. 2, 4, đúng rồi. Bao nhiêu tiền á bà? Bạn có hỏi Cầm 176 nhưng gà này là nói rồi ạ. nói rồi dạ. hết rồi. Không Nói bà, hết rồi ạ. không, Dạ. hỏi giá bao nhiêu? Bao nhiêu? Cái này là 80 một hộp. Đúng rồi. Hai cái là 80. Đúng rồi. 80 một hộp. Đúng rồi, đấy là 80. Tem gà này là 176. Ok, cho con mua 176. Dạ. Cho bạn nó mua trứng gà hả? Đúng rồi, trứng gà và trứng vịt. Trứng gà và trứng vịt. Và bởi vì anh không biết Trung Quốc ở bao nhiêu. Trứng cút là bao nhiêu một vỉ bà? 25.000 một hộp. 25.000 một hộp. 25. Dạ. Rồi đây là 50, 75, 100, 125. Thì đây là 300. 300. Ok, 300 cho tất cả đúng không? Ok. Dạ, cảm ơn chị nha. Dạ, đúng rồi. Anh đó anh mua hết tất cả 80, 160, 160 với Tôi tính thử một. dạ. Đây là 300 1.000. Từ đến 160 với 96 là cho 100, đây là 260. 260 với lại 25. 385 mà trừ đi 5.000 là 380 thôi. Đúng rồi. Nhân 3 đây là 500 cho 3. Here I have. Ông này đưa có 5 là Không sao. 500. 380, tổng cộng là 380. Nhưng đây là 500 cho bà. Bà gửi lại 120. Dạ. Bà có sống ở đâu? Bà sống ở đâu? Đây sống này. Sống này hẻm 41. 41. Dạ. Có sống đây. Thẳng tiếng Việt quá. Cảm ơn bà nha. Chút xíu thôi, just a little bit. Ông được có mấy người con rồi? Sao? Ông có mấy người con? Mấy người hả? Con đấy. Một mình. Không có con, chưa con. Chưa có con. Dạ. Okay, we're gonna have some eggs. It's gonna be an excellent day. I don't know what I'm gonna do with those eggs. Còn cảm ơn bà nha. Cảm ơn ông chứ. Dạ. Đây là 500 cho bà. Đúng, đây là quà cho bà. Con có quà cho bà.
Rồi, cảm ơn bà nha. Có Tết Trung Thu rất là vui. Dạ, cảm ơn bà nha. Trả lại này. Dạ, bye bye coi. Bye bye bà nha. Dạ, đây là chào bà. Hả? Đây là quà và tiền chào bà. Cảm ơn bà nha. Bye bye. Con đi đây nha. Trả lại này. Dạ. Không có, đây là tiền chào bà. Dạ, con có. Mua cái này, mua mà. Đó, đúng, nhưng đây là con mua rồi, nhưng đây là 500 con phụng chào bà. Dạ, con có tiền cho con. Cảm ơn bà nha. That's so funny. She's like, this is the reason we're highlighting these people, because they need help, but they're still hard workers, and she still keeps trying to give me my money back. Woo. Dạ, cảm ơn bà nha. Cảm ơn cây mùi này nha. Onward! I have eggs! I have eggs! I don't know why I bought them all. It felt like the right thing to do. I may have picked the worst day ever. It's the rainiest day ever. Chào ông. Ông có bán bánh bao đúng không? Đúng rồi. Ồ, có bánh bao gì? Trứng cút. Dạ. Ủa? Dạ đúng rồi, cho con ở dưới đây. Có mưa. Có hai loại đúng không? Đây là cái này bánh ngọt, cái này bánh mặn. Dạ. Cho con một mặn, một ngọt. Một mặn, một ngọt. Dạ đúng. Một cây là bao nhiêu? Bánh ngọt 12. Dạ. Bánh mặn 24, 2. 24. 22 à. Dạ hả? 23. 2 với 12. Yeah. And so we got another one. We're right here on. Oh wow! Of course, there's no address. Of course, again, we're the street names. Anyways, I'll put it in the description box. We're right here. It's a very popular road right here. You get so much traffic. It's been storming like crazy, even though you see the sun coming out. Ta bán tới mấy giờ đến mấy giờ? Từ chiều 4 giờ. Dạ. Bán đến với trứng cút luôn không? Đây. Đến 9 giờ mấy 10 giờ. Yeah. Let him take care of his customer first, and then we'll ask him some more questions. I don't want to bother him. Đây là 100 cho ông. Dạ, không có gì. Dạ, không có gì. I'm gonna eat this and try this while he has the customer, and then we'll give him his present later. I'm actually starving. This is the first thing I get to eat out of this whole video. I didn't know if I was gonna get to eat anything or not. I thought I was gonna get to like that bánh keo, and I thought Bang sold stuff that I could eat, but I was wrong. Oh my gosh, so hot now. You want to talk about childhood snacks? I ate childhood snacks the other day in another video for Vietnam. You want a childhood snack? Bánh bao. I think you can make anybody happy with a good bánh bao. Hot. Typical meat, egg. Can't beat it. Fluffy white bun, a little bit sweet bun. Ngon. Dạ, đúng. Có bán bao nhiêu năm rồi? 201 tới giờ. Dạ. 201. Dạ, 201. Dạ. 201, đây là... 211, dạ đúng rồi. More than 20 years. Nóng. Rất là nóng. Đúng rồi. Có bao nhiêu bánh bao ở đây bởi vì có kẹt xe nhiều đúng không? Có nhiều khác. Đi bước qua đi muốn mua bánh bao đúng không? Đúng rồi, ta đi ngang ghé mua. Có về nhà có thêm bánh bao. Con anh ơi, bởi vì đây là gần Tết, có lẽ hội gì gần đây? Có Tết gì? Tết Trung Thu đúng không? Tết Trung Thu. Dạ gần đây đúng không? Con có quà cho ông. Dạ, đây là quà cho ông. Cảm ơn nhiều nha. Dạ. Con hy vọng ông có sức khỏe và may mắn. Dạ, cảm ơn ông nha. Okay, we will go now because it is có mưa. Con đi nha, có mưa. Con hy vọng ông có bán bánh bao nhiều. Yeah, bye bye. All right, let's get it. And you know it's the theme. Everybody's smiling. Bye bye, Ann. Last one, we're over by Pullman Hotels in District 1, I do believe. Oh, let me park. We got bà here. She sells Bánh Quê. Chào bà. Oh,
Dạ. Có bánh gì? Đây, bánh này ngon, rất là ngon. Dạ. Rất là ngon. Đây là khoai mì đúng không? Cho con thử hả? Dạ dạ. Đây là đậu xanh. Nội ra cắt khoai mì cho con ăn Dạ. thử. Ok, cho con thử. Ngon. Ngon lắm. Ngon. Cái này nữa nè. Dạ. Này nữa nè con á. Dạ. Rồi đậu xanh rất là ngon. Let me try. Ok, cái này là cái gì? Khoai mì của Đây là khoai mì, đây là đậu xanh. So you have a lot of people come here to support her. I guess she gives out a lot of snacks. Let's try. Khoai mì is good too. Có bánh bò. Còn bánh bò nè. Đây là bánh ít hay đây là bánh gì? Bánh ít. Bánh ít. Okay, so she got a lot of like just Bánh Quê, a lot of things you find like people go and they'll make it their homes. Đó không? Look at her. I bet she sells pretty good. Đây là bánh gì? Đây là bánh bò. Bánh bò tốt nóng. Bánh bò tốt nóng. Dạ đúng rồi. Hay quá. Hay quá. Hay ghê à. Hay ghê à. Dạ, cảm ơn bạn nha. Okay, we're gonna try all. Cho con bánh khoai mì đi. Man, she even does rau cao. Ngon không? Ngon lắm. Đúng rồi. Ngon lắm, 100. 100. Quang lắm rồi. Ok được. Ok được. Ok, đưa liền. Ok có. Như sao? Không sao. Hai biết là 200. Anh biết hả? Rồi hay quá. Trả tiền. Ok có. Anh có hơn hai em. Đúng rồi, không sao. Không sao, không sao. I will pay plenty. Ăn ngon quá, ăn mà mua lại. Đúng rồi, ăn ngon quá. Quá mua lại đi con. I'm not gonna lie, these are like some of the best Bánh Quê I've had. If you want to eat good Bánh Quê, just come to her. Cái này là gà ấp tươi gì? Có đường gì và đường gì? Ngã tư chặn đạo với Nguyễn Tư Chinh. Okay. District 1, I don't know streets. Y'all don't know how I get around Vietnam. Like I'll be like, oh, there's a delicious seller there, and that's how I know how to go places. Ok. Ok, được. Ok. Bà có bán từ mấy giờ đến mấy giờ? Nói hả? Có. 5 giờ. Ăn ê đến 11 giờ đêm. Dạ. Trẻ lắm. Tới 11 giờ. Có làm cái này ở nhà đúng không? Nội làm. Làm. Dạ. Wow. Đây là lý do rất là ngon. Đúng rồi, bởi vì ba con làm. Đúng rồi. Cho con tính tiền bao nhiêu? Khoai mì, bánh bò. Dạ. 20 thôi. Không có bánh bò nướng. Cam. Ok. Mỡ. Ok. Cho con đậu xanh. Bánh bò nướng. Đúng. Cho con tắp cẩm. Cẩm luôn. Tắp cẩm luôn. Ngon lắm. Con có đỉnh. Cẩm luôn. Dạ. Đây là đậu xanh. Đậu xanh 10.000. 10.000 là 2 chục. Ok, 20. Là 30. Dạ 30. Bánh chuối. Ok được. 14. Bánh chuối. Bán rẻ cho con. Không có lồ không? Đây là 10.000. Tại sao to quá? Rồi 40. Ok 40. 40 thôi. Không. Cho con để đây. Anh có tiền. I love her. I can mess with her already. 100 trà bà. Để nội thôi 60. Không có. Thôi. Không, đây là 100 trà bà. Không sao, 100. Bà lấy 100 đi. Không sao. 100. Một bịch 100 đúng không? Không sao, không sao. Cảm ơn con. Dạ. Không em đi này nữa đi. Có không sao, có nhiều. Con có sợ bị bỏ. Cho bạn ăn. Dạ có các bạn, các bạn đi ăn. Đúng rồi, các bạn đi ăn cuốn nào. Cảm ơn con. Dạ. Ba ơi, đây là gần Tết Trung Thu đúng không? Dạ, con có quà cho bà. Rồi. Con có tặng quà cho bà. Dạ. Đây là quà cho bà. Rồi, cảm ơn con. Dạ, cảm ơn ba nha. Con đi đây. Bye đi. Bye bye mọi người nha. Bye bye. Ok.
That was a good last second spot. She was, come see her. She's awesome. Right here, right in the corners. And you got all the ciclos here as well. Boom, and that's gonna do it. That was everybody. Hope you enjoyed the video, something different, because like I said at the beginning of the video, I feel like I've been taking a lot from Vietnam. I don't really enjoy that feeling. I appreciate it from, you know, deep within my heart. Like I'm thankful for all Vietnam does for me, but sometimes I have to flip it around and I have to remember what can I do for Vietnam. And that's what today's about. As you know, today's not just about finding random people and giving money. It's about finding people who have a hard life, but they're still out there working and selling things. Well, if they weren't already resting for today. But if you have time in Vietnam, you know, it's not just these 4 people. If you can get here to these people and you don't have to give them money, like I said, they're selling things, you go support them, show them your love, give them just your time, let them know you're there for them. That means the world to Vietnamese people. I think one thing you'll notice throughout the video is not a single person was not happy. They're full of smiles, they're so grateful, and that just describes the people of Vietnam. I love meeting people like today. I hope y'all enjoyed it. Hope you appreciate it. Glad we got to get back to our part of Vietnam. Remember, if you're here, it's not what Vietnam can do for you. It's also what can you do for Vietnam. Anybody need some eggs?